vẻ ngoài tóc bạc của Thành Nghị trong Trường An nhị tứ kế thật sự rất tuyệt vời. Trước tiên, tôi phải khen ngợi vẻ ngoài của anh ấy. Khi bàn về những bộ phim cổ trang được mong đợi gần đây, Trường An nhị tứ kế là cái tên không thể bỏ qua. Ngay cả trước khi ra mắt, chỉ riêng trailer và tập đặc biệt kết thúc phim đã gây sốt với hơn 1 triệu lượt đặt hàng trước và liên tục lọt top tìm kiếm. Định vị phim là vua phim truyền hình năm 2025. Điều gì đã thúc đẩy sức hút này? Nói một cách đơn giản, mọi người đều đang mong đợi một bộ phim chính kịch xuất sắc, trí tuệ với những mưu đồ và âm mưu chính trị. Linh hồn của bộ phim chắc chắn nằm ở nam chính Tạ Hoài An, do Thành Nghị thủ vai. Nhân vật này hoàn toàn khác biệt với hình ảnh hiệp sĩ giang hồ hay quý tộc thường thấy trong các bộ phim cổ trang trước đây. Anh ta là một chiến lược gia không có chút sức chiến đấu nào. Đích thực, đường đời của anh ta nhuốm màu bi kịch. Sau khi gia đình bị diệt vong, anh ta ẩn náu ở Trường An 10 năm dưới một cái tên giả. Tuy bề ngoài hiền lành, lịch thiệp nhưng vị quan thái thú huyện Hoài Nam lại ẩn chứa một mối hận sâu sắc, luôn âm mưu trả thù. Sự nhẫn nhịn tột độ và xung đột nội tâm sâu sắc này đòi hỏi một diễn viên thực sự tài năng. Diễn xuất lần này của Thành Nghị thực sự mang đến một màn trình diễn bất ngờ. Từ những thước phim bị rò rỉ, vai diễn Tạ Hoài An của anh vừa mang nét dịu dàng của một thư sinh, vừa ẩn chứa chiều sâu của một chiến lược gia, đặc biệt toát lên khí chất của một thư sinh ẩn giấu sự sắc bén bên trong. Trong một cảnh phim, anh đứng trên phố Trường An mưa tầm tã, mái tóc bạc trắng cầm ô, đôi mắt nửa cười nửa không khi nói câu thoại, trên đường báo thù, ta không nỡ nhìn kẻ thù nào phải chịu kết cục bi thảm. Anh ngay lập tức lột tả được vẻ oai nghiêm, tàn nhẫn và nét quyến rũ của một Yander, nhận được lời khen ngợi từ cư dân mạng vì diễn xuất chuẩn y khoa. Nhân vật này gợi nhớ đến Mai Trường Tô trong Nirvana in Fire, nhưng dường như Tạ Hoài An đã thêm vào một chút điên rồ và quyết tâm. Dĩ nhiên, một bộ phim chính trị hay không thể chỉ dựa vào một người. Dàn diễn viên phụ của Trường An nhị tứ kế thực sự ấn tượng, một cuộc chiến thần thánh đích thực. Lưu Diệc Quân vào vai hoàng đế Tiêu Vũ Dương, người dường như hợp tác với Tạ Hoài An nhưng lại ấp ủ âm mưu riêng. Ánh mắt của anh toát lên vẻ xa cách và chiều sâu khó lường của vị hoàng đế. Trương Hàm Dư từ bỏ hình tượng cứng rắn thường thấy vào vai ác nhân cổ xưa Nghiêm Phượng Sơn, kết hợp hoàn hảo khí chất oai phong của một vị tướng chiến trường với bản chất nham hiểm của một quan lại quyền lực. Còn Vương Kim Tùng trong vai chiến lược gia quân sự đầy mưu mô Ngô Trung Hoàn, được mệnh danh là cú lội ngược dòng lớn nhất của bộ phim. Những cảnh quay của anh với Lưu Diệc Quân và Trương Hàm Dư thực sự là một sân chơi tu la, đầy chất diễn xuất, khiến việc xem hai diễn viên kỳ cựu này diễn xuất trên cùng một sân khấu trở thành một trải nghiệm thực sự thú vị. Với dàn nhân vật thông minh và mưu mô như vậy, thật khó để không tìm thấy một cốt truyện hấp dẫn. Cốt truyện chính của Trường An nhị tứ kế xoay quanh chiến thuật trong chiến thuật và chiến thuật vượt chiến thuật, không giống như một số câu chuyện đơn giản khác, nơi các nhân vật chính dựa vào mánh khóe. Bộ phim này dựa trên những chiến lược thực tế và sự khéo léo, được khán giả khen ngợi là phiên bản chính trị của Ngày dài nhất Trường An, hay thậm chí là phiên bản trang phục của Ngôi nhà ma thuật. Bộ phim được cho là có gần 50 nút thắt, với mỗi tập phim giống như một ván cờ vua tinh vi. Bạn không bao giờ biết ai sẽ phản bội ai tiếp theo, hay khi nào sự thật sẽ bị lật đổ hoàn toàn. Thử thách trí tuệ căng thẳng này chắc chắn là một sự hồi hộp cho những khán giả đã chán ngán những cốt truyện khuôn mẫu. Bên cạnh cốt truyện đầy mưu mô, bộ phim còn đầu tư rất nhiều công sức vào các cảnh hành động. Đạo diễn Lý Lôi, nổi tiếng với tác phẩm Long Linh Bí Động, đã mang phong cách chiến đấu đặc trưng của mình vào phim, kết hợp nhiều cảnh hành động nghẹt thở. Ví dụ, những cảnh như trận chiến đẫm máu trong rừng trúc giữa tên sát nhân mặc đồ đỏ và những pha ẩu đả đường phố nơi hắn thoát khỏi vòng vây được dàn dựng với cảm giác mạnh mẽ và thẩm mỹ. Hiệu ứng âm thanh của tiếng kiếm va chạm chân thực đến mức dường như xuyên thủng màn hình, duy trì nhịp điệu vừa phải và căng thẳng xuyên suốt bộ phim. Điều này có nghĩa là khán giả sẽ không chỉ được thưởng thức những màn đấu trí chính trị gay cấn, mà còn cả hiệu ứng thị giác của những đòn đánh dữ dội, đầy uy lực. Để một bộ phim thành công, khâu sản xuất xuất sắc là điều thiết yếu. Trường An nhị thập tứ kế đã đầu tư mạnh tay vào mảng này, tổng cộng 130 triệu nhân dân tệ, phần lớn dành cho bối cảnh, trang phục và đạo cụ. Đoàn làm phim đã tái hiện 36 cảnh đường phố dựa trên tranh tường đôn hoàng và bối cảnh thực tế ở Tây chợ Trường An mất 186 ngày để xây dựng. Sự tỉ mỉ đến từng chi tiết lịch sử của họ gần như là ám ảnh. Ví dụ, 136 bộ ấm trà trong vở diễn là bản sao các cổ vật từ cung điện ngầm của chùa Pháp Môn. Trang phục của các quan lại được tái hiện tỉ mỉ theo lục quy của nhà Đường. Ngay cả góc độ ngón út của các diễn viên khi cầm tách trà cũng tuân thủ theo nghi thức thời Đường. Nỗ lực này nhằm tái hiện một cách chân thực sự sống động những dòng chảy ngầm và sự hùng vĩ của Trường An trong thời kỳ hoàng kim của nhà Đường. Với nền tảng vững chắc như vậy, việc Trường An nhị tứ kế không thành công là điều khó tránh khỏi. Bộ phim đã trở thành hiện tượng ngay cả trước khi ra mắt, với trailer vượt mốc 100 triệu lượt xem trong 48 giờ. Hashtag liên quan trên Douyin đạt hơn 1 tỷ lượt xem và hơn 100.000 lượt yêu cầu.
muốn xem, trên đã bật tất cả minh chứng cho sự mong đợi vô cùng lớn của khán giả. Đáng chú ý hơn, tỷ lệ khán giả nam đáng kể của bộ phim đã vượt qua rào cản khán giả hướng đến nữ giới. Trước đây đối với nam diễn viên chính Thành Nghị, chứng tỏ rằng những mưu đồ chính trị và yếu tố võ thuật của phim đã thu hút được một lượng khán giả rộng rãi hơn. Cuối cùng, Trường An Nhị Tứ Kế rõ ràng không chỉ là một bộ phim về báo thù. Xuyên suốt hành trình của Tạ Hoài An từ mối thù cá nhân đến bảo vệ đế chế và qua những phức tạp của triều đình và thế giới ngầm, bộ phim khám phá bản chất của quyền lực, ranh giới của lòng trung thành và những đấu tranh và lựa chọn mà mỗi cá nhân phải đối mặt trước lịch sử. Câu thoại của Tạ Hoài An, ta sống không phải để báo thù mà là để bảo vệ những người tin vào ánh sáng, có lẽ đã nắm bắt được giá trị cốt lõi mà bộ phim muốn truyền tải. Giữa những âm mưu đen tối của quyền lực, vẫn tồn tại sự bảo vệ ánh sáng và công lý. Sự xuất hiện của Trường An Nhị Tứ Kế là một cú hích đáng mừng cho thị trường phim cổ trang về chính trị vốn đang khá ì ạch. Bộ phim sở hữu dàn diễn viên hàng đầu, kịch bản chắc tay, khâu sản xuất tinh tế cùng tinh thần táo bạo và đổi mới. Liệu cuối cùng nó có trở thành một tác phẩm kinh điển như Lửa Dại hay không vẫn còn phải chờ xem. Dù sao đi nữa, ván cờ vua được dàn dựng công phu tại Trường An này đã khơi dậy sự tò mò của tất cả mọi người, khiến họ háo hức muốn khám phá, tranh cãi và tái cấu trúc giá trị của tác phẩm. Từ đi đến núi và biển, đến xem tình thế tiến thoái lưỡng nan và giải pháp chuyển đổi của Chen Y vào năm 2025. Đi đến núi và biển lập kỷ lục với 9,8 triệu lượt đặt trước, nhưng danh tiếng của phim đã giảm sút. Việc Thành Nghị chuyển hướng sang phim võ thuật dành cho nam giới đã bộc lộ những thiếu sót trong diễn xuất và hình ảnh trì trệ của anh, nhưng chiến lược thương mại và sức mạnh chuyển đổi IP văn hóa của anh vẫn rất mạnh mẽ. Làm thế nào để cân bằng giữa lợi thế của BG và tham vọng hướng đến nam giới sẽ trở thành chìa khóa cho sự đột phá của các streamer hàng đầu. Vào tháng 9 năm 2025, bộ phim võ thuật Đi lên núi và biển với sự tham gia của Thành Nghị đã ra mắt trên cả hai nền tảng. Mặc dù lập kỷ lục với 9,8 triệu lượt đặt trước cho một bộ phim võ thuật, bộ phim đã gây ra tranh cãi gay gắt trong ngành do danh tiếng đang suy giảm. Bài viết này tập trung vào thành tích của bộ phim, dựa trên sự phát triển nhân vật, chiến lược thương mại và định vị của Thành Nghị trong ngành để phân tích những mâu thuẫn giữa việc anh tập trung vào phim truyền hình BG và quá trình chuyển đổi sang các thể loại phim tập trung vào nam giới. Bài viết cũng khám phá những con đường khả thi để các diễn viên hàng đầu vượt qua những trở ngại trong quá trình phát triển, đồng thời cung cấp những hiểu biết sâu sắc về việc lập kế hoạch sự nghiệp trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình. 1. Đi đến núi và biển, thế tiến thoái lưỡng nan về sự mất cân bằng giữa lưu lượng truy cập và danh tiếng. Đi đến núi và biển, dự án lớn của Thành Nghị trong năm 2025 đã chứng kiến sự phân cực rõ rệt trên thị trường. Dữ liệu lưu lượng truy cập cho thấy bộ phim được thúc đẩy bởi sức hút của Thành Nghị đã đạt được thành công vang dội. Lượng người xem ngày đầu tiên đạt 26.670 trên Tencent và đứng đầu trong số các phim được đánh giá cao nhất của Iki. Sự kiện chiếu phim riêng tư trực tuyến của nam diễn viên chính đã thu hút hơn 9,8 triệu lượt đặt chỗ, và bộ phim cũng có các sự kiện ngoại tuyến tại 27 thành phố và hợp tác với 29 thương hiệu, thúc đẩy sự cộng hưởng, nội đăng kinh doanh, sôi động. Thành Nghị đã khắc họa 3 nhân vật trong phim: Tiểu Minh Minh, chiến binh hào hiệp Tiểu Thu Thủy và phản diện Lý Thần Châu, chiếm 62% số vai diễn, thể hiện khả năng xây dựng một câu chuyện hấp dẫn của anh. Nhưng sự sụt giảm truyền miệng cũng rõ rệt không kém, Đa Bần chỉ đạt 6,2 điểm với 15 lỗi chính tả được tìm thấy trong 10 tập đầu tiên. Những tranh cãi như ngoại hình, tóc khô và lỗi kịch bản đã gây ra sự chế giễu rộng rãi. Các vấn đề cốt lõi xoay quanh 3 điểm chính. Thứ nhất, chất lượng sản xuất kém và lịch phát sóng kém của bộ phim càng trở nên trầm trọng hơn. Bộ phim do xung đột với các bom tấn như Cẩm Nang săn bắn 2 đã được lên lịch phát sóng vào khung giờ thấp điểm lúc 10 giờ tối, bỏ lỡ khung giờ vàng dành cho khán giả bình thường. Thứ hai, việc xây dựng nhân vật không đồng bộ với kỳ vọng của khán giả. Hình ảnh học giả ốm yếu của Tiêu Thu Thủy trái ngược với hình ảnh chàng trai hào hiệp của anh, phơi bày những thiếu sót của anh trong việc khắc họa khí chất của một nam chính thống trị. Thứ ba, bộ phim bị mất đáng kể lượng khán giả bình thường, với lượng người hâm mộ chiếm 40% bình luận, không đạt ngưỡng 50% cộng lượng người xem bình thường cần thiết cho một bộ phim ăn khách, cho thấy sự bất lực của nó trong việc chinh phục khán giả đại chúng. 2. Ngã tư của sự chuyển đổi, cuộc đụng độ giữa Gen BG và tham vọng tênh của nam giới, tranh cãi xoay quanh Đi đến núi và biển, về cơ bản phản ánh sự không tương thích giữa tham vọng chuyển đổi của Thành Nghị và nhận thức thị trường. Là một người dẫn chương trình phim truyền hình BG, điểm mạnh cốt lõi của anh nằm ở khả năng xây dựng những nhân vật đồng cảm về mặt cảm xúc. Từ Vu Tư Phong trong Lưu Ly đến Ứng Nguyên trong Tàn Cho Tình Yêu, diễn xuất cuốn hút đặc trưng bởi vẻ đẹp, sức mạnh và bi kịch, cùng ánh mắt tinh tế đã tạo nên một kết nối độc đáo với khán giả và thúc đẩy hơn 60 lần hợp tác với các thương hiệu, củng cố vị thế là đối tác thường xuyên nhất của anh cho các thương hiệu tiêu dùng quốc gia. Nhưng vào năm 2025,
Thành Nghị rõ ràng khao khát thoát khỏi cái mác phim truyền hình BG và chuyển sang thể loại võ thuật dành cho nam giới. Sự chuyển mình này gặp phải hai trở ngại. Thứ nhất, phong cách diễn xuất của anh không đáp ứng được những yêu cầu mới. Diễn xuất dè dặt đặc trưng của anh mâu thuẫn với thần thái hướng ngoại vốn có trong các bộ phim truyền hình dành cho nam giới, làm trầm trọng thêm những vấn đề như lời thoại yếu và thiếu sức mạnh bùng nổ. Thứ hai, phong cách của anh ngày càng cứng nhắc làm trầm trọng thêm sự nhàm chán về mặt thẩm mỹ. Mái tóc khô gần như vĩnh viễn của anh xuất hiện trong nhiều tác phẩm khiến khán giả bối rối và làm giảm khả năng nhập vai của anh. Đáng chú ý, sự chấp nhận của thị trường đối với sự chuyển mình của anh đã bị chia rẽ. Người hâm mộ thúc giục anh trân trọng sự khan hiếm BG của mình, trong khi ngành công nghiệp mong đợi anh mở rộng phạm vi diễn xuất. Sự chia rẽ này đã tạo ra một tình thế tiến thoái lưỡng nan cho quá trình chuyển đổi. 3. Đột phá, nâng cao giá trị thương mại và nâng cao năng lực nghệ thuật. Bất chấp những thất bại của Go to the Mountain and See, nền tảng của Chang Yi trong ngành vẫn vững chắc. Đội ngũ của ông đã khám phá những đột phá thông qua các chiến lược đa diện. Trong quá trình định hình lại giá trị thương mại, sự kết hợp sâu sắc giữa văn hóa cộng thương mại đã trở thành một điểm nhấn mới. Hợp tác với Bảo tàng Kiếm Long Tuyền để ra mắt các bản sao kiếm với doanh số bán trước 23.000 thanh kiếm và các bài học âm thanh kèm theo, và hợp tác với Cục Di sản Văn hóa Phi vật thể Chiết Giang để phát triển bộ phim truyền hình Nhập vai Hạ Khả Hành, giúp lượng đặt phòng homestay tăng vọt 160%. Chiến lược biến đổi sở hữu trí tuệ của một tác phẩm thành một bối cảnh tiêu dùng văn hóa này đã dẫn đến mức tăng trưởng 120% so với cùng kỳ năm trước về phí quảng cáo cho các sản phẩm ô tô và 3C của công ty, tạo nên bước nhảy vọt đáng kể về sức mua của người tiêu dùng. Việc nâng cao năng lực nghệ thuật đòi hỏi một cách tiếp cận hai mặt. Trước mắt cần củng cố lợi thế của dòng phim BG. Bộ phim sắp ra mắt Hồ Linh Mai Vương Quyền là một IP hàng đầu, và cảm xúc tô của hai nhân vật Vương Quyền và Phú Quý đã khơi dậy kỳ vọng thông qua Reuters có thể được sử dụng để củng cố vị thế của BG Live. Về lâu dài, cần khắc phục những thiếu sót của các bộ phim tập trung vào nam giới. Tham khảo kinh nghiệm của Lý Liên Hoa trong việc xây dựng nhân vật trí thức trong Liên Hoa Tháp, cần có những cải tiến đặc biệt về cảnh hành động và kỹ năng đối thoại, chẳng hạn như sự chuyên nghiệp khi treo mình trên dây liên tục 18 tiếng cho các cảnh chiến đấu trong đi núi và biển, có thể được chuyển hóa thành chất liệu hỗ trợ cho khí chất của nhân vật. Tranh cãi xoay quanh Go to the Mountain and See là một điểm nhấn quan trọng cho bộ phim 2025 của Thành Nghị. Nó vừa khẳng định lượng người xem và tiềm năng thương mại của anh với tư cách là một ngôi sao phim truyền hình BG, vừa phơi bày những thiếu sót của anh khi chuyển sang thị trường phim dành cho nam giới. Trong một ngành công nghiệp mà nội dung là vua, chìa khóa thành công của Thành Nghị nằm ở việc cân bằng giữa duy trì điểm mạnh với mở rộng năng lực, củng cố sự nổi tiếng của anh với phim truyền hình BG, nâng cao giá trị bản thân thông qua hợp tác văn hóa và vượt qua những trở ngại về diễn xuất thông qua phát triển chuyên môn. Sự chuyển mình của anh từ ngôi sao hàng đầu thành diễn viên trẻ triển vọng có thể nằm ở sự tích lũy và trau dồi mà anh đã trải qua kể từ tranh cãi này.